Soja dẫn theo người giúp đỡ, mụ ta đưa người bên ngoại tới. Anh trai và chị dâu vừa vào đã trách bà mẹ chồng, sao lại đuổi Soja đi, mụ ta sinh cho nhà này cặp song sinh mà các người còn đối xử như vậy. Bà mẹ chồng thấy bên ngoại tới, liền nói không phải bà đuổi Soja, mà là ông bố chồng đuổi. Anh trai tới hỏi ông bố chồng, vì sao lại làm như vậy? Ông bố chồng nói Soja đến, quần áo cũng không giặt, lại còn tống Abu vào tù. Anh trai nói ai ở cữ, mà còn phải giặt đồ. Ông bố chồng nói anh trai cố tình gây chuyện, rồi bảo anh ta rời khỏi đây. Nhà họ vốn có quy củ như vậy. Sau đó ông bố chồng và anh trai, bà mẹ chồng và chị dâu giằng co nhau. Bà mẹ chồng có kinh nghiệm hơn, liền thoát khỏi chị dâu, rồi quay sang giúp ông bố chồng đối phó anh trai. Trong chốc lát cả nhà loạn lên, ông bố chồng cầm gậy gỗ đuổi Soja. Ông hỏi vì sao Soja đưa bên ngoại tới. Anh trai cũng cầm gậy, bắt đầu đánh nhau với ông bố chồng. Sau một lúc giằng co, mọi người dần bình tĩnh lại. Anh trai bắt đầu nói lý với ông bố chồng. Anh nói Soja còn rất yếu, không thể giặt đồ. Hơn nữa lúc sinh con, vì sao ông bố chồng không đưa mụ ta đi viện mà lại sinh ở nhà, không sợ nguy hiểm sao? Ông bố chồng nói, việc sinh ở nhà là Soja tự chuốc lấy. Mụ ta nhốt Abu vào tù, thì còn ai đưa đi viện? Soja nói Abu vào tù là đúng. Ai bảo anh ta chỉ lo cho vợ cả? Tôi cố tình tống anh ta vào, để vợ cả không được giúp đỡ. Ông bố chồng nói Soja quá độc ác. Anh trai lại nói Soja làm đúng. Ai bảo anh ta không đối tốt với em gái tôi? Ông bố chồng lại muốn đuổi anh trai đi. Anh trai bảo ông bình tĩnh. Ai cũng mong chồng mình yêu thương mình. Soja làm vậy là đúng. Tôi ủng hộ cách làm đó. Nói xong Soja liền cho anh trai và chị dâu vào nhà, bảo họ vào xem cặp song sinh. Soja dẫn bên ngoại tới chống lưng. Ông bố chồng đuổi họ đi. Ông còn cãi nhau với anh trai, tưởng chừng sắp đánh nhau. Bà mẹ chồng vội tới can, bảo ông bố chồng dừng tay, đừng cãi nhau với anh trai. Mọi chuyện đều do Soja gây ra. Ông bố chồng tiếp tục đuổi Soja. Ông còn bảo bên ngoại rời khỏi nhà. Chị dâu nói, đuổi Soja rồi, song sinh phải làm sao? Ông bố chồng nói, ông sẽ mua sữa cho song sinh. Không có Soja, ông vẫn chăm được các bé. Anh trai nói với ông bố chồng, dù Soja có sai, cũng không thể đuổi mụ ta. Song sinh vô tội, chúng cần mẹ. Ông bố chồng quay sang nói với Soja, chỉ cần đưa Abu về, ta sẽ cho ở lại. Soja vẫn không đồng ý. Ông bố chồng nói với anh trai, thấy chưa, không phải tôi không cho cơ hội, mà mụ ta không làm theo yêu cầu. Đúng lúc họ đang cãi nhau, chị dâu định vào xem song sinh, bị bà mẹ chồng chặn lại. Bà mẹ chồng giữ chị dâu, ông bố chồng giữ anh trai và Soja, quyết không cho họ xem song sinh. Ông bố chồng bảo anh trai dắt Soja đi. Ông không muốn nhận con dâu này, vì Soja lười biếng, chỉ biết ăn, lại còn tống chồng vào tù. Chị dâu nói, chuyện này trách Soja sao? Nếu ông sang tên nhà lớn cho Soja, liệu mụ ấy còn làm vậy không? Soja cũng nhân cơ hội đòi nhà lớn. Mụ ta nói mình sinh song sinh, nhà lớn phải thuộc về mụ ta. Chỉ cần có nhà lớn, mụ ta sẽ nghe lời ông. Ông bố chồng bảo anh trai cứ dắt Soja đi, mụ ta dám hại cả chồng mình. Nếu tôi cho nhà cho mụ ta, thì tôi phải quay sang hầu hạ. Nhà này không cần kẻ thâm độc như vậy. Anh trai và chị dâu nói ông nói quá nặng, dắt Soja đi cũng được, nhưng họ phải bế song sinh đi theo, rồi mọi thứ lại rối tung lên. Ông bố chồng tiếp tục cản bên ngoại, không cho xem song sinh. Chị dâu nói đã tới đây rồi, thế nào cũng phải xem con, chúng tôi tuyệt đối không bế đi. Sau một hồi thương lượng, ông bố chồng đồng ý. Mọi người vào nhà, chị dâu vạch áo song sinh xem, rồi nhìn Soja, bảo rằng sinh ra là Long Phượng, đây là bé trai. Chị dâu lúc này mới thôi, rồi nói với bà mẹ chồng, Soja sinh con trai thì nên cho nhà lớn, nếu không làm vậy là có lỗi với Soja. Bà mẹ chồng nói cũng muốn cho, nhưng bà không quyết được. Ông bố chồng nói ở nhà này, không phải sinh con trai là có nhà lớn, mà phải biết hiếu thuận, biết chăm lo và làm việc nhà. Người lười như Soja không xứng có nhà. Anh trai bảo Soja đi pha trà. Một lát sau, Soja pha xong trà, rồi đưa cốc trà cho anh trai. Anh trai lại bảo đưa cho ông bố chồng. Lúc này Soja mới hiểu ra, liền quay lại đưa trà cho ông. Ông bố chồng nói mọi người thấy chưa, TNGI lấy Abu, đây là lần đầu Soja pha trà, mà còn không phải pha cho tôi. Anh trai bảo ông đừng giận, Soja quen như vậy rồi. Trước khi xuất giá, nó toàn pha trà cho tôi uống. Ở nhà nó rất siêng năng, chỉ là chưa quen môi trường này, mong mọi người thông cảm. Soja nói mình không quen, là vì nhà lớn không cho mình. Ở đây không phải là nhà tôi. Nếu nhà lớn cho tôi sẽ chăm sóc mọi người như chăm anh trai. Tôi sẽ hầu hạ như vợ cả. Ông bố chồng không đáp lời, vì ông biết Soja nói dối. Một lúc sau, ông bố chồng nói con cũng xem rồi, giờ đưa Soja về đi.
tôi không cần con dâu lười biếng. Anh trai nói họ không đưa Xô ra đi, vì song sinh không rời được mẹ, để Xô ra tiếp tục ở lại. Xô ra cũng hứa sẽ thay đổi, mụ sẽ giặt đồ và nấu ăn. Xin ông cho chút thời gian thích nghi, còn yêu cầu ông hứa, nếu mụ làm tốt, thì giao nhà lớn cho mụ. Xô ra thật sự không rời được nhà lớn, xem ra nhà này lại sắp loạn. Xô ra bảo bà mẹ chồng đi nấu cơm, mụ nói mình đói rồi, bà mẹ chồng bảo bà còn trông song sinh, làm gì có thời gian nấu cho mụ, đói thì tự đi mà nấu. Xô ra nói bà biết tôi không biết nấu, sao còn bắt tôi đi làm. Bà mẹ chồng bảo không biết thì học, chẳng lẽ ngày nào cũng để tôi nấu cho mụ. Xô ra vẫn không chịu đi, mụ nói bà không làm thì ai cũng đói. Bà mẹ chồng bảo bà không đói, rồi bảo Xô ra cũng đừng ăn, bắt mụ ra dọn sân bên ngoài. Cơm không biết nấu thì quét sân cũng biết chứ. Xô ra nói mình không còn sức, bà nấu cơm xong tôi mới ra dọn. Bà mẹ chồng và Xô ra đúng là một cặp kỳ quặc, chẳng giống mẹ chồng nàng dâu, nhìn lại giống mẹ con hơn, cả hai đều lười như nhau. Một lúc sau ông bố chồng đi vào, ông hỏi bà mẹ chồng, sao hai người đều đứng đây, giờ không ai nấu cơm, sân cũng không ai dọn, rốt cuộc các người muốn làm gì? Bà mẹ chồng nói bà đang trông song sinh, nên mới để Xô ra đi làm. Ông bố chồng bảo Xô ra đi nấu cơm, Xô ra vẫn nói mình không biết nấu. Ông bố chồng nói không nấu được, thì dọn sân cũng làm được chứ. Nói xong liền thúc Xô ra ra dọn sân. Xô ra hơi không muốn đi. Ông bố chồng nói, quên lời bên ngoại hôm qua rồi sao? Họ bảo mụ phải nghe lời tôi. Xô ra lúc này mới chịu ra dọn sân. Xô ra vừa đi, ông bố chồng quay lại. Ông bảo bà mẹ chồng sắp xếp song sinh xong, rồi đi nấu cơm. Bà mẹ chồng nói, có Xô ra rồi, ông đừng suốt ngày nhìn tôi, cứ để mụ ta dọn xong sân đã, rồi hãy bắt đi nấu cơm. Ông bố chồng cũng không còn cách, đành ra ngoài đứng giám sát Xô ra dọn sân. Khi ông ra tới nơi, Xô ra vẫn còn đi lòng vòng trong sân. Ông bố chồng chỉ huy mụ rời mấy tấm chăn, rồi bảo thu dọn đồ trên đất. Trong lúc dọn, Xô ra còn than thở, không biết ai bày bừa sân ra thế này, sau này ai làm bẩn người đó dọn. Ông bố chồng đứng nhìn Xô ra dọn sân, ông nói mụ làm quá chậm, bảo mụ làm nhanh lên. Xô ra nói đó đã là nhanh nhất rồi, vì mụ chưa ăn gì nên không còn sức làm việc. Ông bố chồng nói đừng nói mỗi mụ chưa ăn, ông cũng đang đói như vậy. Từ khi vợ cả rời đi, trong nhà cũng không ăn uống tử tế. Ông bắt Xô ra tăng tốc, dọn xong sân, để bà mẹ chồng dạy cô nấu cơm. Xô ra nói mình không học, học xong lại phải chăm sóc ông. Ông bố chồng bảo dọn nhanh lên, học hay không không do mụ quyết. Xô ra còn chưa dọn xong sân, bà mẹ chồng lại mang chăn ra, bà bắt Xô ra đem đi giặt. Xô ra nói mình không có thời gian. Ông bố chồng bảo bà mẹ chồng chờ chút, đợi dọn xong sân rồi tính. Bà mẹ chồng liền ném chăn xuống đất, rồi quay đi chỗ khác. Bà mẹ chồng vào nhà vệ sinh, gọi Xô ra tới. Bà hỏi lúc nãy dọn đồ, có phải mụ làm vỡ gạch không? Xô ra nói mình chưa từng vào đây, sao có thể làm vỡ gạch được? Bà mẹ chồng nói, đã chưa vào đây, thì chứng tỏ mụ chưa dọn nhà vệ sinh. Giặt xong chăn, quay lại dọn luôn chỗ này. Xem ra Xô ra đã trúng bẫy. Lúc này ông bố chồng cũng tới. Bà mẹ chồng nói ông thấy chưa, gạch lại bị vỡ rồi. Xô ra nói không phải mình làm. Bà mẹ chồng bảo dù sao cũng không phải bà. Ông bố chồng nhìn đống gạch vỡ, cũng không nói gì, rồi bảo Xô ra dọn luôn chỗ này. Xô ra đành tiếp tục dọn. Vừa dọn xong sân, ông bố chồng lại đưa chăn cho Xô ra, bảo mụ tiếp tục giặt. Xô ra nói muốn nghỉ một chút. Ông bố chồng bảo không được, giặt xong chăn còn nhiều việc nữa. Xô ra vẫn không chịu giặt. Ông bố chồng liền dạy dỗ mụ. Ông còn nói, nếu hôm qua bên ngoại không tới đây, tôi đã không cho mụ ở lại. Đã ở lại rồi, thì phải nghe theo tôi. Nếu không, dù bên ngoại có tới nữa tôi cũng nói rõ. Xô ra đành quay lại giặt chăn. Khi Xô ra đang giặt chăn, ông bố chồng ngồi bên cạnh nhìn chằm chằm, để ngăn mụ lười biếng. Chỉ cần thấy Xô ra chậm lại một chút, ông liền cầm dép ném vào người mụ. Ông bắt cô giặt nhanh chăn xong, rồi đi học nấu ăn, vì ông vẫn đang đói. Đôi dép của ông bố chồng quả thật có tác dụng, tốc độ của Xô ra lập tức nhanh hơn. Giặt xong chăn, ông bố chồng lại bảo mụ treo chăn lên tường phơi. Xô ra chưa từng làm việc này nên không biết làm. Ông bố chồng lại tới chỉ dẫn, ông còn ra ngoài giúp mụ trải chăn cho phẳng. Xong hết những việc đó, ông bố chồng lại bắt mụ giặt quần áo. Xô ra nói muốn nghỉ một chút, nhưng ông bố chồng không cho nghỉ. Ông tiếp tục bắt mụ giặt đồ. Mọi người thấy cảnh này có quen không? Bởi đây chính là chiêu trò trước kia bà mẹ chồng và Xô ra từng dùng để bắt nạt vợ cả. Giờ thì đến lượt Xô ra nếm trải. Ông bố chồng bảo bà mẹ chồng cắt móng tay cho ông. Bà mẹ chồng nói móng tay mình cũng dài, lại lười cắt.
bảo ông bố chồng tự cắt. Ông bố chồng nói trước đây toàn là vợ cả cắt móng cho ông, giờ vợ cả cũng không biết khi nào mới về, nếu cô ấy ở nhà thì tốt biết mấy. Ba mẹ chồng nói với ông bố chồng để Xô ra cắt móng giúp ông. Ba mẹ chồng đi gọi Xô ra mang kềm ra, cắt móng cho ông bố chồng. Xô ra nói mình phải trông song sinh, không có thời gian. Ba mẹ chồng hỏi rốt cuộc có cắt hay không, không cắt thì bà sẽ đi lấy gậy. Nói xong ba mẹ chồng liền đi lấy gậy. Xô ra thấy bà thật sự đi lấy gậy, đành từ trong nhà đi ra. Mụ nói cắt móng cho mình trước, để tập tay. Ba mẹ chồng còn định vào trong nhà, nhưng Xô ra không cho. Mụ nói song sinh đang ngủ, đánh thức chúng thì bà tự dỗ đi. Ba mẹ chồng giục mụ cắt nhanh, rồi cắt cho ông bố chồng. Ông bố chồng cũng giục Xô ra nhanh lên. Đúng lúc này song sinh tỉnh dậy, Xô ra ném kềm cho ông bố chồng bảo ông tự cắt. Mụ phải vào dỗ song sinh. Ông bố chồng còn muốn Xô ra cắt giúp, nhưng mụ đã chạy vào trong nhà. Ông bố chồng đành tự cắt. Con gái út của vợ cả cũng tỉnh giấc. Ông bố chồng bảo bà mẹ chồng trông giúp. Bà mẹ chồng đành làm theo. Một lúc sau có người gõ cửa bên ngoài. Bà mẹ chồng ra xem thử, hóa ra là một người ăn xin. Bà mẹ chồng bảo hắn đi, nhưng hắn không đi, đòi tiền của bà mẹ chồng. Không cho tiền thì không chịu rời đi. Bà mẹ chồng vào nói chuyện ăn xin cho ông bố chồng. Ông bố chồng nói mình không có tiền, làm sao cho ăn xin được. Bà mẹ chồng nói ăn xin bảo không cho tiền thì không đi. Ông bố chồng bảo bà tiếp tục đuổi hắn đi, nhưng người ăn xin vẫn không chịu rời đi, chỉ chịu đi nếu có tiền. Xem ra người ăn xin này cũng rất lì lợm, khiến cả ba mẹ chồng keo kiệt cũng bó tay. Xô ra thấy ông bố chồng có tiền, liền nảy sinh ý đồ xấu. Mụ nói hóa ra trong nhà có tiền, chỉ là ông bố chồng không chịu đưa cho tôi phải nghĩ cách lấy lại. Khi nói những lời này, cô không thấy người quay phim, đến lúc quay đầu lại mới phát hiện người quay phim đứng ngay phía sau. Xô ra liền đuổi người quay phim đi, bảo không được quay cô. Xô ra đã bắt đầu âm mưu lấy tiền của ông bố chồng. Xô ra vừa đuổi người quay phim ra ngoài thì ông bố chồng gọi mụ, hỏi vì sao lại đuổi người quay phim. Xô ra nói con của mình hết sữa rồi, tại sao người quay phim không mang sữa cho mụ, còn con của vợ cả thì ngày nào cũng có sữa uống, nếu không cho cô đuổi người quay phim thì mang sữa đến đây. Ông bố chồng tức giận, ông nói mụ suốt ngày so bì với vợ cả, mụ có điểm nào giống cô ấy, mụ không chăm sóc chúng tôi, cũng không dọn nhà và nấu ăn, lại còn đưa Abu vào tù. Xô ra bắt đầu đòi tiền mua sữa. Mụ nói không mua sữa thì để song sinh đói sao. Ông bố chồng nói mình không có tiền. Xô ra nói với ông, vừa rồi ông còn có tiền cho ăn xin, giờ lại không có tiền mua sữa cho song sinh. Ông bố chồng nói mình không đưa tiền cho ăn xin. Xô ra nói mụ đã nhìn thấy rồi, tôi không chăm sóc ông cũng đúng thôi, trừ khi ông đưa tiền cho tôi. Xô ra lại đuổi người quay phim, bảo anh ta đi lấy sữa cho song sinh. Ông bố chồng lại ra tay, bảo Xô ra không được chuyển chủ đề, bắt cô đi đón Abu về. Abu về rồi thì đi làm, như vậy mới có tiền mua sữa cho song sinh. Xô ra vẫn không chịu. Mụ nói Abu đứng về phía vợ cả, dù anh ta có đi làm cũng không đưa tiền cho tôi, trừ khi ông đưa tôi một ít trước, tôi mới đồng ý đi đón Abu về. Ông bố chồng tiếp tục ép Xô ra đi đón Abu về. Bà mẹ chồng sợ Xô ra bị thương nên chặn ông bố chồng lại. Bà bảo Xô ra nghe lời ông bố chồng, nếu không thì bà cũng không bảo vệ được mụ. Xô ra đành đồng ý, rồi mụ vào nhà lấy khăn trùm đầu. Ông bố chồng cũng lấy quần áo, vào nhà sửa soạn một chút, chuẩn bị đi cùng Xô ra, vì ông sợ Xô ra giở trò và bỏ trốn. Xô ra bước ra ngoài, mụ trách bà mẹ chồng trước đó giúp mình, giờ lại cùng ông bố chồng bắt nạt mụ. Lúc này ông bố chồng đi ra, thấy Xô ra đang làm khó bà mẹ chồng, ông lại định ra tay với Xô ra. Xô ra vội chạy đi, mụ nói sẽ đi đón Abu ngay. Đi được một đoạn Xô ra lại định bỏ chạy, nhưng bị ông bố chồng phát hiện. Ông đuổi theo dạy cho mụ một bài học, bắt mụ hôm nay nhất định phải đón Abu về, nếu không thì đừng mơ quay lại nhà. Dưới sự thúc ép của ông bố chồng, Xô ra đành đi đón Abu. Bà mẹ chồng ở nhà trông song sinh. Một lúc sau ông bố chồng đã dẫn Abu về. Xô ra vội vào nhà, định đi xem song sinh. Abu cũng theo vào xem con, thậm chí còn đẩy Xô ra. Xem ra Abu vẫn không tha thứ cho Xô ra, vì chính mụ đã đưa anh vào tù. Abu chào bà mẹ chồng. Xô ra lại trách bà mẹ chồng, sao lại làm lành với Abu. Bà mẹ chồng nói Abu là con của bà, rồi bảo Abu đi xem song sinh. Trong căn nhà này, Xô ra hoàn toàn bị cô lập. Khi Abu đang xem song sinh, Xô ra lại chạy tới cản không cho anh xem. Mụ nói muốn xem thì ra ngoài kiếm tiền cho mụ. Abu nói con là của anh nhất định phải xem. Hai người lại cãi nhau. Abu đang tức giận, liền ra tay dạy dỗ Xô ra, hỏi vì sao mụ đưa anh vào tù.
bà mẹ chồng bảo Abu thôi đi, giờ Soja đã sinh cho anh song sinh, hãy tha cho mụ ấy. Abu lúc này mới dừng tay. Đúng lúc đó ông bố chồng tới. Ông bảo Abu đừng gây rối nữa, hãy đi bệnh viện xem con gái cả đi. Ông bố chồng bảo Abu tới bệnh viện tìm vợ cả. Abu hỏi vợ cả bị sao. Ông bố chồng nói họ ở kho lâu ngày nên con gái cả bị bệnh, đã mấy ngày rồi vẫn không có tin tức. Ông giục Abu đi nhanh. Abu nói tất cả do các người ép vợ cả ở kho. Ra tới ngoài, Abu lại dừng lại. Anh bảo ông bố chồng đưa ít tiền rồi mới đi bệnh viện. Ông bố chồng hỏi anh không có tiền sao. Abu nói vừa được thả, lấy đâu ra tiền. Ông bố chồng nói ông cũng không có, con gái cả là con anh, tự anh nghĩ cách đi. Abu lại xin bà mẹ chồng, nhưng bà cũng nói không có. Ông bố chồng tiếp tục giục Abu đi nhanh, bảo đón vợ cả về để còn làm việc nhà và nấu ăn. Giờ trong nhà không ai dọn dẹp. Abu nói cờ người chỉ biết bắt vợ cả làm việc, hoàn toàn không quan tâm suy nghĩ của cô. Ông bố chồng nói nhà đang bận, Soja lại vừa sinh con, nhà này thật sự cần vợ cả. Abu nói sẽ đón vợ cả về, nhưng không cho ở kho nữa, phải cho cô ở nhà lớn. Ông bố chồng nói nhà lớn do Soja ở, ông không đồng ý đổi, rồi ông lại đổ trách nhiệm cho Soja. Abu cầm gậy đi tới, định dạy dỗ Soja. Bà mẹ chồng kéo Abu lại, nói Soja vừa sinh con, bảo anh bình tĩnh. Abu đẩy bà mẹ chồng ra rồi xông tới, anh kéo Soja ra ngoài, sợ làm tổn thương bọn trẻ. Ra tới ngoài, Abu bắt đầu dạy dỗ mụ. Anh hỏi có đồng ý cho vợ cả cùng ở nhà lớn không. Soja không đồng ý. Mụ nói nhà lớn là của mụ, mụ sinh Long Phượng nên nhà lớn phải cho mụ. Abu nói nếu không đồng ý ở chung thì Soja xuống ở kho. Soja liền giằng co với Abu. Lúc này ông bố chồng không rõ đã đi đâu. Abu bảo Soja đi nấu cơm. Soja vẫn nói mình không biết nấu. Abu hỏi không nấu cơm thì ngày nào cũng ở trong nhà sao. Đúng lúc Abu dạy dỗ mụ, anh thấy chiếc điện thoại dưới đất. Abu vừa nhặt điện thoại lên đã bị Soja giật lại. Mụ không cho Abu xem điện thoại. Abu hỏi điện thoại ở đâu ra. Soja nói nhà mẹ đẻ mua cho mụ, dùng để liên lạc với nhà mẹ đẻ, phòng khi ở đây bị bắt nạt. Abu lại giật điện thoại. Anh nói muốn gọi cho vợ cả, xem giờ cô ấy thế nào. Nhưng Abu không mở được máy, liền bảo Soja mở khóa. Soja cầm điện thoại đi ra ngoài. Mụ nói sẽ không mở khóa cho Abu. Abu lại dạy dỗ mụ, rồi giật lại điện thoại. Anh hỏi mật khẩu mở máy. Soja vẫn không nói. Abu lại nổi giận. Bà mẹ chồng tới ngăn lại, nói sẽ khuyên Soja mở khóa. Bà bảo Abu đi xem bọn trẻ. Abu tới xem song thai. Soja không cho xem. Mụ bắt Abu phải chọn, muốn xem song thai thì phải ly hôn vợ cả. Abu bảo mở khóa ngay, không mở thì không cho ở trong nhà. Soja bị đuổi ra ngoài. Thấy Abu nổi giận, mụ nói sẽ mở khóa cho anh, nhưng bảo Abu chờ chút. Abu giục làm nhanh. Lúc này Soja lại nói, bảo dùng điện thoại của người quay phim gọi. Abu không chịu, anh nghi trong máy có bí mật, không muốn anh biết, rồi tiếp tục ép Soja. Cuối cùng Soja mở khóa. Abu cầm vào trong nhà, rồi gọi cho vợ cả. Anh hỏi vợ cả đang ở đâu, con gái cả giờ thế nào. Vợ cả nói tên bệnh viện và bảo con gái cả đã đỡ nhiều, bảo Abu yên tâm. Cô hỏi Abu khi nào về. Abu nói vừa mới về, đợi sắp xếp xong sẽ tới thăm cô. Abu gọi điện cho vợ cả, hỏi thăm tình hình con gái cả, rồi nói với vợ cả, anh sẽ sớm qua thăm hai mẹ con. Cúp máy xong, Abu gọi Soja đi nấu cơm, ăn xong anh sẽ tới bệnh viện. Soja nói phải trông song thai, không có thời gian nấu cơm, hơn nữa mụ cũng không biết nấu. Abu hỏi rốt cuộc có đi nấu không, không nấu thì rời khỏi nhà, để song thai ở lại cho bà mẹ chồng trông. Nói rồi bế song thai khỏi tay Soja, rồi đuổi Soja đi nấu cơm. Soja sợ bị đánh, đành ngoan ngoãn ra khỏi nhà, nhưng mụ không vào bếp mà đi loanh quanh trong sân. Mụ nói với Abu, anh biết tôi không biết nấu, sao còn ép tôi làm. Abu nói không biết thì học, chẳng lẽ cả đời không nấu cơm sao. Soja bảo Abu tự đi nấu, nói anh cũng có thể học, sao chỉ bắt mình mụ học. Abu cầm gậy dạy dỗ mụ. Soja cũng không chịu thua, mụ cũng cầm gậy đánh trả. Cả nhà đúng là một ổ rắc rối, không có vợ cả thì đến cơm cũng không có ăn. Ông bố chồng từ trong nhà đi ra. Ông bảo mọi người dừng tay, hỏi rốt cuộc chuyện gì xảy ra. Soja nói Abu bắt mụ học nấu cơm. Soja tưởng ông bố chồng sẽ banh, không ngờ ông nói mụ nhất định phải học, không học thì lấy gì mà ăn. Rồi bảo Soja vào bếp học ngay. Vào tới bếp, ông bố chồng giục làm nhanh. Ông cũng đang đói, Abu cũng đi vào. Ông bố chồng hỏi vào làm gì. Abu nói phải đứng xem Soja nấu, không thì mụ lại giở trò.
Xem ra Abu hiểu Soja quá rõ, anh cũng sợ Soja bỏ thuốc. Cái nhà này thật sự loạn rồi, ngoài vợ cả, không ai là người đáng tin. Abu bắt Soja làm cơm ngay, không biết thì học, không nấu thì ly hôn. Quyết định này của Abu đáng ủng hộ, lẽ ra anh nên làm vậy từ sớm. Nhưng ông bố chồng lại phản đối. Ông nói Abu làm bừa, Soja vừa sinh con, nếu ly hôn, song thai biết làm sao? Abu nói không cần biết, anh nhất quyết ly hôn. Vì Soja quá xấu xa, mụ ta tống tôi vào tù, con gái cả bệnh cũng do mụ ta. Ông bố chồng nói nếu ly hôn, có tiền hồi môn cho mụ ta không? Abu nói dù không có, anh vẫn ly hôn và không trả hồi môn. Anh bảo ông bố chồng đừng can thiệp, rồi nói với Soja, lần này là thật, tự mụ suy nghĩ cho kỹ. Soja nói sẽ không ly hôn. Abu còn trêu chọc mụ ta. Soja nói học nấu cơm thôi mà, có gì khó đâu. Giờ tôi làm cho anh xem. Ông bố chồng bảo khoan nấu, tờ giờ cờ pha trà cho ông. Soja có vẻ sợ hãi, ngoan ngoãn pha trà, rồi đưa trà cho ông bố chồng. Quay lại tiếp tục nấu cơm. Abu muốn uống trà, nhưng ông bố chồng không cho. Ông nói trà do Soja pha cho ông. Abu bảo trà nhiều ông uống không hết. Vừa nói vừa cầm trà lên. Ông bố chồng bảo đặt xuống. Hôm nay nhất quyết không cho uống. Ông nói nhà loạn thế này đều do Abu gây ra, vì cưới hai vợ. Bắt Abu mau nghĩ cách giải quyết. Abu nói mình cũng không có cách. Ông bố chồng bảo ra ngoài đi làm, có tiền rồi mọi chuyện dễ nói. Abu thấy lại bị ép đi làm, liền nói muốn vào viện trông con gái cả. Nhưng ông bố chồng không cho. Ông nói Soja đã biết nấu cơm, nhà không cần vợ cả nữa. Bắt Abu mau ra ngoài làm việc. Ông còn chờ Abu kiếm tiền về. Abu không còn cách nào khác, đành tạm thời rời đi. Ông bố chồng lại nói với Soja, chỉ cần mụ chăm sóc ông cho tốt, ông sẽ không cho Abu ly hôn. DNGI mới thấy rõ, kẻ xấu nhất chính là ông bố chồng. Bà mẹ chồng lại tới chỉ đạo Soja làm việc. Bà hỏi Soja, sao đặt giá phơi đồ trong nhà? Bà muốn mang giá ra ngoài. Soja không cho. Mụ nói, đồ của song thai để đó thay cho tiện. Mụ không muốn đi lại nhiều, nhưng bà mẹ chồng vẫn mang giá ra ngoài. Bà nói phơi trong nhà không khô. Soja chạy tới ngăn lại, nói mụ thích làm vậy, bảo bà mẹ chồng đừng gây rối. Hai người lại cãi nhau. Bà mẹ chồng nói Soja lười biếng, bắt song thai dùng tã chưa khô. Nếu làm hại cháu bà sẽ không tha. Trong lúc cãi vã, bà mẹ chồng đẩy Soja ngã. Cuối cùng Soja chỉ biết nhìn. Bà mẹ chồng mang giá ra ngoài. Lúc này song thai bắt đầu khóc. Soja một mình không xuể. Bà mẹ chồng cũng không tới giúp. Soja đành gọi ông bố chồng. Gọi mãi ông mới vào. Ông hỏi có việc gì. Soja nhờ ông trông song thai. Ông bố chồng nói đó là việc của Soja. Ông không làm. Soja nói chỉ nhờ trông bé trai, bế giúp một lát thôi. Lúc này ông bố chồng mới bế dỗ một lúc. Soja lại hỏi Abu đâu rồi. Ông bố chồng nói không biết, có thể ra ngoài làm việc, cũng có thể vào viện thăm vợ cả. Tóm lại ông không rõ. Ông bảo Soja ổn định song thai xong, rồi qua pha trà cho ông. Giờ Soja cũng biết nấu cơm. Ông không còn nghĩ tới vợ cả nữa, chỉ cần có người chăm ông là được. Dỗ xong song thai, ông bố chồng bảo Soja đi pha trà. Bà mẹ chồng lại bảo Soja giặt đồ cho song thai. Cả hai đều giao việc cho Soja. Soja nói mình chỉ có một người, để mụ giặt đồ trước đã, rồi cầm đồ đi ra ngoài. Lúc này thấy Abu cũng ở nhà. Mụ hỏi sao không đi làm. Không đi làm thì qua giặt đồ cho song thai. Abu nói anh không giặt đồ là việc của phụ nữ. Soja nói lời rất khó nghe với Abu, nên Abu liền ra tay với mụ. Soja bảo Abu giặt đồ cho song thai. Abu không giặt còn dạy dỗ mụ. Soja hỏi, vì sao Abu đối xử với mụ như vậy? Đối với vợ cả đâu có thế. Abu nói, vợ cả chưa từng bắt tôi giặt đồ cho con, cũng chưa từng đẩy tôi vào tù. Mới ra tù, mụ quên rồi sao? Abu càng nghĩ càng tức, lại tiếp tục đánh mắng Soja. Anh nói lần đầu vào tù, lại do chính vợ mình đưa vào. Anh thật sự không thể hiểu nổi. Tiếng cãi vã làm ông bố chồng nghe thấy. Ông tới bảo Abu dừng tay, hỏi vì sao lại bắt nạt Soja. Abu bảo ông hỏi Soja đi. Soja nói với ông bố chồng, Abu không chịu giặt đồ cho song thai, lại còn đánh mắng mụ. Soja tưởng ông sẽ banh mình. Ai ngờ ông bố chồng nói, giặt đồ là việc của người mẹ, Abu sao phải giặt giúp mụ. Ông còn bảo Soja giặt nhanh lên, giặt xong pha trà cho ông. Soja nhất quyết không giặt. Mụ lại đi tìm Abu, nói đồ thì Abu phải giặt. Hai người lại giằng co với nhau. Cả nhà đúng là toàn người kỳ quặc, ai cũng lười,
trừ vợ cả, hai người vẫn tiếp tục cãi vã, không ai chịu giặt đồ. Bà mẹ chồng tới can Abu, muốn họ dừng lại, nhưng Soja lại cầm đồ đánh Abu. Bà mẹ chồng thấy vậy, lại tiếp tục giằng co với Soja. Bà bảo Soja phải biết nghe lời, vợ cả trước kia cũng như vậy, chỉ cần nghe lời thì nhiều chuyện đã không xảy ra. Soja nói mình không phải vợ cả, hôm nay cô nhất định không nhịn. Abu nói còn dám so với vợ cả sao? Vợ cả chưa từng làm loạn thế này. Mụ không chỉ tống tôi vào tù, mà còn khiến con gái lớn bị bệnh. Hôm nay tôi phải tính sổ với mụ. Anh kéo Soja ra ngoài, định đuổi mụ khỏi nhà. Ông bố chồng thấy vậy liền tới, mắng Abu một trận. Ông nói đuổi Soja đi. Tờ hờ ai lo việc nhà, ai nấu cơm. Ông bắt Abu ra ngoài đi làm, không được dây dưa với Soja nữa. Rồi quay sang nói với Soja, không giặt đồ thì đi đun nước pha trà. Giờ Soja lại biến thành người hầu trong nhà.